Một chú tôm hùm đáng yêu nhưng cách vẽ lại vô cùng đơn giản, chúng ta cùng bắt đầu luôn nhé. Vậy là chị đã hoàn thành bức vẽ tôm hùm đáng yêu xinh xắn rồi. Các em thấy cách vẽ có đơn giản không nào? Chúc các em thành công và có nhiều bức vẽ đẹp cùng Boom Boom TV nha.